bồ hoa. Ông để một bài thơ ly đổ hoa, xa kim khổ ăn hầu. Bốc pháp tinh năng tụ nhập nhập thành hoa khai quả kết và cảnh xuất tại biên quang hoàng nâng bình phúc để thơ an trăm họ thiên hạ câu ca cổ thanh thần sóng lên đỉnh giáp non thần thấy quang quang thập ngang sau xuân ở trên ngàn thùng trông đắng từ thập ngàn xa nghe tiếng hát tiếng đàn thân treo nhìn lên ông nhìn lên ngọn núi đen đèo suối tăm nước chảy chút reo ở văn dương để tay thi Dung đã dâng lễ vua dâng lên lễ mẫu các o dâng là bao là vào xuất ông người rơi ô rơi xuất ông người rơi cũng được mình em ngắm ánh trăng non. Mà khi sang Huế nở, trước khi trời trăng lên, đất Nghệ An có hoa mươi hào kiền. Ông xa thần làm liệt ngàn xưa, ông người lên yên, ông vung gươm phi ngựa để ra biên cương thời giặc giặc hoàng bùi chân còi bờ đất đất Việt Nam. Áo dây là còn hai chữ mà cũng dân hoan người trưng thủ trưng thành mà 13 năm trên nước dân. Xăm lại đức hoàng mê hóa điện đứng thì hóa kia phải nề. Chứ đò đông khắc rồi đò phải sang sông. Đó hôm nay ghế họ ngọ đây, trong lòng cũng có ước mong xanh, xin ông hoàng người ở lại được vui đến vui thủ nhà thủ á cùng nhà bò tối con đi từ bưng tháp tiền mẹ hoa để vui. Chỉ có một lưng mà nay mừng ngày khánh đảng quân hoàng bơi trong tháng bơi mà niếng màu tốt. Sao con giang để từ con đây mong đời cả năm chơi, hôm nay được mà thần quân hoàng bơi đất Nghệ An. Chứ tiệc vui xin ông hoàng ơi đừng có vội ra về xa. Ông hoàng ơi, ông về trong xứ nghề chúng con ngẩn ngơ các bạn đến. Con hoàng mở cô về rồi thì hoa cỏ cũng thần thơ mà theo ông ông hoàng mười ngày hôm nay để từ con nguyện ông hoa bươi ra đời để mừng tiệc vui chúng bạn. Con sông sông lam đồng đó ông hỏi các người ơi để từ con đây họ câu họ vì dầm nè từ ông hỏi phải kể thật nè đồng họ trần lắm ra vui ông về bụng phê sáng đồ cho cái hoàng trong nhà ông nên thuần hòa về từ này cầu mong nguyện đứng bái phật thuyền mà làm lỡ điều chi xin ông hóa phép thần thông xa cho chung thần bạc chân vòng ngàn căng tam số biến kia sông cạn cổng hoang sáng từ tận diện nay ông xưa đồng người vân hào quang từ xa tiếng vang đàn đỏ hoa vui về chân xa. Xe ngoài băng sấm lắng giang sơn cõi bờ tầng lần vua cha họ lân phong thiên cơ số loại sấm lăng phú mang không ngờ thái hòa ca hạc xa theo gió mây bóng về thiên trời nam bình yên. Quay bồng lái chợt nghe câu đối ghé ông tâm thần vâng lời vua cha họ xuống qua quay chân vâng ngừng bồng yên sáng lên dương đồng hoàn về đây ngang hoa thân ngát hương quay quyển bay rằng ngày mai khăn lát chuông này khoác áo hoàng bào nhật ngọc luồng bay đường đi nghĩa ngang đây dân về thắng ngang sớm lòng lặng sẽ bóng sông làm tiếng chim ca hòa sóng gió gió bay rộn ràng. rừng ra vì Nghệ An ai thấy lòng sông xa ngàn sông thân được khoảng 13 nước mắt hòa sẽ được bình an. Từ Nghệ An quang hoàng sáng long đây đường xa cách tận đâu mà gió riêng đường thầy cứ về đây đông xa bóng quý quang hòa mất tay hoàng gần nơi sau nước gần xa xem mai hồ xuyên hoàng thượng ông ban cho thăm đồng ngày ngày đưa dòng nắng sáng xuyên nắng sáng ba miền nhớ nhà xa sự bình dân đức dân ông bùi đai và bạc áo hoàng ăn về đây ra người đông mê lại được cung vang con đem lời ca tiếng dâng lên hòa cầu xin quang lên đối thương đồ cho dân chúng giàu sang bình an sống yên vui hạnh phúc muôn đời. Ông gió phước cho thành đồng ca cung đàn trong người trần thế chúng con bình an bốn phương liếc non thành bình đường đời đời cháu con hiền vinh. Đời người ái mà có lần may mắn ngắm dung nhan hoàng ngự đông ánh bóng dương gian mới hay trong việc đạo lan người đông thì có ai bằng lòng có ai bằng lòng sáng lắm riêng đồng đẹp sáng nơi sáng như hào hoa người ta đang bắt đông tây để bán mua cho người ta đông mặc áo choàng gấm theo hoàng hoa hai tiếng viết câu thơ thần cầm quạt na hoa bước chân ra ngày ngày bên lầu hai nàng tiếng nữ thuyết ra yêu kiều đang ngân lên khúc nam cung tiếng quan liễu lo vang lên hỏa hoang liễu liễu đầy vơi khi xa chỗ nhân gian rồi mà lòng hoang liễu liễu đầy vơi vui vui qua đi thôi chúng con hát ca bình vui đền tiếng càng đẹp hoa tươi mấy đời không ngừng đổi đó hoang hoa về đền nghề sông bà đền nghề nga tiếng khói bay vang đàn dân tiếng về đây bắt xa trong vùng nghiêng đó hoa người đồng hoa vang xa cho chúng dân khắp Nam Việt đồng đáng. Ông bồ cho với ông đắc giàu sang làm tháng lần bè tâm thần với ông bồ Nam. Nay đặt bè tay ông bán tục cá kế trên sân gian đó pháp sư văn đàn họ là đối đến ghế ông nhất ông bàn giá đời tôi gái đền say với hoàng vui với người hoàng gia thiên người nhớ mãi không về chén rượu bừng 12 cô nữ tiếng sầm đang ngẩng lên đắm say cùng đàn buông lời ngả chúc cho để hoa bóng đẹp đồng xa mình quá hoàng là mình quá hoàng quý tử sân giá ngàn luyến đời đua sắc nổ sang đường bay ngào ngà người quân tử quân đình sai tháng hà sân giá dài bài xó sinh thế thiêng ai đồ là thiêng ai đồ sông nước mênh mang có phải cô bên hàng đưa phải treo khơ nhìn ca họ vang đời nhìn treo nước vang hoàng loạn cha khắp nơi nơi nhà nhạc lừng vang quang hoàng bờ đây thiếu chi tiền thoái bạc nén, lúc đó thiếu chi tiền thoái bạc nén. Hôm nay khánh đàn ông về nơi đây, xin đông lại bờ mà khó ra để cho thanh đồng mà để tự gia bọn họ gần xa. Gần xa được hưởng lòng hoàng, gần xa được hưởng lòng hoàng. Hãy subscribe xin quang hoàng về đấy ngài trở hồi trở bạc ở rừng chân một cuộc để gia bọn họ đây trong vui thấy trong đây này vui thấy trong đây này mà họ khoan họ khoan quang hoàng người đông thời học phạt Phật trăm nghìn tờ, Phật trăm nghìn tờ. Ơi ông mười ơi, ghế già họ bọn mình ngày hôm nay là đầy sách dệt bóng hoàng. Ông ma về người giả được họ bọn chúc ngài luôn toàn ảnh hào quang, có ảnh hào quang xoay toàn thiên hạ, xoay cho bọn họ bắt bắt cha. Họ đều đủ muôn dân sao mà lệ này rồi con già vợ con không mong gì hơn thương con điều lắm là bảo hào quang đất hoàng mười bảo hào quang đất hoàng mười quang họ quang ơi quang họ quang ở đâu quang Nghệ An loan xa hồng